Trước Tết một ngày, hầu như các cửa hàng quần áo đều giảm giá. Có nơi giảm giá 50%, có nơi giảm giá 70%. Vì vậy, mình và bạn liền đi mua quần áo. Mình muốn mua một cái áo sơ mi, bạn mình thì muốn mua một cái áo khoác. Chúng mình đi hết cửa hàng này đến cửa hàng khác. Cửa hàng nào bọn mình cũng vào xem. Bọn mình xem giá từng bộ quần áo. Bình thường mình hay mua quần áo online. Rất hiếm khi mình đi mua đồ ở cửa hàng. Vì vậy, chỉ sau 1 tiếng, mình đã rất mệt vừa khát, không đi nổi nữa. Bạn mình nói, chúng ta đi xem cửa hàng cuối cùng đi, nếu không tìm được đồ gì thì đi ăn nhé. Bọn mình đã vào một cửa hàng quần áo. Ở đây có rất nhiều loại quần áo, có áo khoác, có áo sơ mi, có váy, có quần, còn có cả mũ, khăn và găng tay. Sau đó, chúng mình đều chọn được đồ mình thích. Mình thử chiếc áo sơ mi, mình cảm thấy rất vừa. Bạn mình chọn được một cái áo khoác màu đỏ, rất đẹp mà giá không hề đắt. Tuy nhiên, khi mặc lên người, áo khoác hơi rộng so với bạn mình. Sau đó, bạn mình đã hỏi người bán hàng, có size nhỏ hơn không? Tuy nhiên, cô ấy nói rằng, đây là cái áo cuối cùng rồi. Bạn mình lưỡng lự. Bạn mình suy nghĩ xem có nên mua hay không. Vì bạn mình rất thích kiểu này. Mình nghĩ trên đời có nhiều đồ chúng ta sẽ rất thích, nhưng không phải đồ nào cũng vừa với chúng ta. Nếu là mình sẽ chỉ chọn đồ mình thích và vừa với mình. Còn bạn thì sao?